Tớ đi hát ở Hà Nội này, thế là đi hát đi ở khách sạn đi quay phim, nhưng mà đi quay phim tiền nhà, tiền nhà các kiểu tiền nước, tiền ăn tự phải trả, cát xê thì không được một đồng nào cả. Thế nờ cho tớ quay phim xong lấy hết tiền nhà của tớ thì đuổi tớ ra các bạn ạ. Ví dụ mình là khách mình đi nghỉ đi thì là mình được sử dụng thoải mái, phòng mình làm gì thì kệ mình. Thế là bây giờ biết mình là ca sĩ mà thế lừa hát xong xong là còn đòi hết cả tiền, còn nước còn không mời, thế xong lừa hát xong đuổi ra ngoài. Tớ thì không phải cái loại ngu đâu, nhưng mà biết tớ làm ca sĩ lừa vào phòng người ta, thuê phòng người ta đề nghị quấy rối, xong là bây giờ lừa hát xong là đuổi ra, xong là còn bảo là để mà đến thu tiền nữa cơ. Bây giờ ca sĩ đi hát không trả người ta tiền rồi thu tiền. Tớ thích tớ đập con mẹ mặt chúng nó ra đấy. Nửa tớ danh con, bây giờ tớ thì không có chồng, con thì bị chúng bắt mất, biết là chúng nó giở trò gì rồi, nhưng mà gì bây giờ đi làm nó không trả lương lại còn đòi thu cả tiền của tớ thì tớ đập mặt cho. Tới quán bar tớ đập cho vẫn chưa đủ, bây giờ tớ cho mỗi cái hình để lên để nghe nhạc thôi mà vẫn còn làm giở trò như này nữa là không có đâu. Con người không ai ngu như thế đâu.